Xin mời quý vị và các bạn đón nghe thi phẩm Thu Sang Nhớ Nàng, tác giả thơ Huyên Trình, trình bày diễn ngâm Nguyễn Hạnh. Xin mời quý vị cùng đón nghe. Thu về nhẹ nhẹ lá rơi, giang tay đón cả khoảng trời nên thơ. Ngày xưa hay chính bây giờ, thu sang vẫn đẹp như mơ em à. Em còn nhớ chuyện hai ta thì nhau đuổi chiếc lá là lá bay, đôi khi tay tay má hồng đỏ ngượng anh hay quá à. Đừng có nội dung đó nha, còn như vậy nữa thì là nhìn em thương quá em ơi, giọng em êm dịu giữa trời thu sang. Sườn non trải thảm lá vàng, sườn non trải thảm lá vàng, rất dịu tối mộng giữa nàng. Tuổi thơ giờ đã qua rồi, nàng thu thì mãi trong tôi trọn đời. Một thi phẩm Thu Sang Nhớ Nàng rất là tuyệt vời ạ. Xin cảm ơn tác giả Huyên Trình. Xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe.